Hôm nay mình sẽ review cho nên coi có con USB Nano USB adapter Wi-Fi 150 m trên dây, chuẩn wireless chuẩn N các bạn. Model nó là TNL WN725N. Tốc độ Wi-Fi của nó là 150. Nó cắm vào USB 2.0. Chung nó Nano là cái cổng USB rất nhỏ rồi. Này gọi là thương hiệu số 1 của thế giới này, nhà cung cấp thiết bị số 1 của thế giới. Nó là TP-Link các bạn. Model này mình thấy xài ổn á, mình mua về mình test cho bạn xem. Mình sẵn mình dùng luôn chứ mình không có. Các bạn muốn mua thì các bạn gõ lên link thôi nha. Xem link dưới của mình có link nha. Đây là username, này gọi là interlay switch. Wireless thì trong này tiếng Anh này, các bạn tiếng Anh này, tiếng Hàn, tiếng Trung Quốc, tiếng gì con Jun, tiếng tùm lum, nói chung có tiếng Việt nữa các bạn. Sao có tiếng Việt này. Đó, nó có tiếng Việt này thì các bạn cứ theo tiếng Việt mà xài thôi. Đó, đây tiếng Việt. Các bạn cứ theo tiếng Việt để xài thôi. Gắm cái này vô trong cái máy tính, còn trong laptop bên này lộn, mình sẽ lập cái tiếng Việt vào xem này. Đây mình tra tiếng Trung Hoa không rồi. Rồi nếu mà ổ đĩa thì mình nghĩ chắc hiện tại là không cần dùng ổ đĩa nữa các bạn. Này ai lắp ổ đĩa nữa bằng này, nó sẽ tự cập nhật trên Win. Các bạn cài từ Win 7, Win 8, Win 9, Win 10 gì đó là nó tự hết rồi. Còn phần mềm OS, Mac OS thì mình chưa xài chưa biết, chứ Win thì nó tự động cập nhật các bạn. Đó, rồi các bạn vô đây thì nó cập nhật thì các bạn gõ vô thôi, kết nối wifi thôi là xong. Nó khá đơn giản. Rồi đây là sản phẩm chính, nhân vật chính thì đóng gói hơi khá bị đẹp. Đó, đây các bạn. Rồi nó đây. Nó có model key hiệu này luôn, khá đẹp. Đây nó sẽ ghi ra này, model này TNL WN725N, Made in China nha. Ở đây nó là chuẩn của nó là chuẩn 11B này, G hoặc N này. Đó, nó sẽ kết nối được wifi á. Ở trên đây thì có cái logo của TP-Link thôi. Nói chung là cái này xài ổn, giá cả hợp lý. Rồi, cảm ơn các bạn xem clip của mình nha. Cắm vô máy tính là các bạn chỉ cắm vô rồi xong, lại xài thôi.